Xin chào các bạn. Úc là đất nước lớn thứ 6 trên thế giới và lớn nhất châu Đại Dương với tổng diện tích lên đến gần 7,7 triệu km vuông. Nó bao gồm 6 tiểu bang là Victoria, New South Wales, Queensland, Nam Úc, Tasmania và Tây Úc. Bên cạnh đó còn có 2 vùng lãnh thổ tự quản trên đất liền là lãnh thổ thủ đô Úc và lãnh thổ phía Bắc. Trong khi các thành phố lớn ở phía đông như Sydney, Melbourne hay Brisbane thường được xem là trung tâm kinh tế với sự phát triển vượt bậc, thì ở phía bên kia, tiểu bang Tây Úc lại mang trên mình một câu chuyện khác biệt. Đây là khu vực rộng lớn, khô cằn, phần lớn chỉ là hoang mạc. Nhưng ít ai ngờ rằng chính vùng đất tưởng như vô dụng này lại đang gánh trên vai cả nền kinh tế của cả nước, nuôi sống người dân bằng những tài nguyên nằm sâu dưới lòng đất. Vậy tại sao một tiểu bang giàu có này lại nhiều lần muốn tách khỏi liên bang? Có phải vì khoảng cách địa lý, sự bất công trong phân chia lợi ích hay còn lý do sâu xa nào khác? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu nguyên nhân nha! Giàu tài nguyên nhưng khác biệt về địa lý. Tây Úc là tiểu bang lớn nhất của nước Úc với diện tích khoảng 2.527.000 km vuông, tương đương gần 1/3 tổng diện tích đất liền của quốc gia. Nó nằm ở phía tây lục địa Úc, giáp Ấn Độ Dương, lãnh thổ phía Bắc và giáp tiểu bang Nam Úc ở phía đông nam, từ đó tạo nên đường bờ biển dài hơn 12.889 km. Dựa trên địa hình, Tây Úc được chia thành 9 vùng chính thức để quản lý phát triển kinh tế, xã hội và hành chính. Đầu tiên là vùng đồng bằng ven biển Gascoyne ở phía tây bắc, rộng khoảng 138.000 km vuông. Ở đây có đặc điểm khí hậu là khô hạn, bán hoang mạc và ít mưa. Nguồn thu chính của vùng này chủ yếu dựa vào nông nghiệp với nhiều loại rau, chuối, cà chua, bưởi, xoài được trồng dọc theo sông Gascoyne. Đặc biệt tại đây có rạn san hô Ningaloo là rạn san hô lớn nhất bao quanh Úc và là rạn san hô lớn duy nhất nằm rất gần một khối đất liền. Ngành đánh bắt cũng góp không nhỏ vào kinh tế địa phương với tôm, sò điệp, cua và nhiều loại cá được đánh bắt quanh năm, nhất là từ Carnarvon và Exmouth. Trong lĩnh vực khai thác thì hồ Macleod là địa điểm trọng yếu, nơi muối và thạch cao được khai thác với sản lượng lớn mỗi năm. Kế đến là vùng Trung Tây trải dài từ bờ biển vào đất liền rộng khoảng 285.000 km vuông. Với khí hậu khô, bán hoang mạc và những cơn gió biển mạnh mẽ, vùng này sở hữu một nền kinh tế đa dạng được định hình bởi chính thổ nhưỡng và thời tiết của từng khu vực. Tại những nơi gần bờ biển, lượng mưa hàng năm dao động từ 400 đến 500 mm cho phép canh tác nông nghiệp thâm canh. Đi sâu hơn vào đất liền, lượng mưa hàng năm giảm xuống dưới 250 mm và nền kinh tế tại đây chủ yếu dựa vào khai thác quặng sắt, vàng, niken cùng các nguồn tài nguyên khoáng sản khác. Tiếp theo là vùng Whitbell có diện tích 154.800 km vuông, kéo dài từ Perth về phía đông nam. Địa hình của nó chủ yếu là đồng bằng rộng lớn với đất canh tác thoai thoải. Gần bờ biển thì có lượng mưa tương đối cao, nhiệt độ ôn hòa phù hợp cho phát triển du lịch. Ngược lại, ở rìa phía đông rất khô cằn, chủ yếu được sử dụng để chăn nuôi cừu và diễn ra các hoạt động khai thác vàng, niken cùng với quặng sắt. Phần còn lại của vùng rất phù hợp cho phát triển nông nghiệp và nơi đây cũng là trung tâm sản xuất lúa mì lớn nhất Tây Úc. Nằm nép mình bên cạnh vùng Whitbell rộng lớn là vùng BL, với diện tích chỉ khoảng 6.600 km vuông nhưng lại là một viên ngọc mang vẻ đẹp giao hòa giữa thiên nhiên và đô thị. Với vị trí ven biển cùng khí hậu ôn hòa kiểu Địa Trung Hải, nơi đây là sự pha trộn giữa những vùng đất ngập nước, đồi thoai thoải và các hệ sinh thái đầm lầy đặc trưng. Nền kinh tế của vùng này chủ yếu là khai thác và chế biến khoáng sản với trữ lượng lớn quặng bauxit, vàng, cát khoáng cùng một số nhà máy lọc nhôm. Các ngành kinh tế quan trọng khác có thể kể đến là nông nghiệp và ngành chăn nuôi ngựa. Tiếp đến là vùng Tây Nam, chủ yếu được bao phủ bởi rừng rậm và đồng bằng, với diện tích 24.000 km vuông. Khu vực này có khí hậu Địa Trung Hải với mùa hè khô và mùa đông ẩm ướt. Lượng mưa dao động khoảng 900 mm mỗi năm và hầu hết đều xuất hiện từ tháng 5 đến tháng 9. Nền kinh tế ở đây cũng rất đa dạng khi là điểm đến du lịch phổ biến thứ hai của tiểu bang Tây Úc sau thủ phủ Perth. Vùng này còn có mỏ Greenbushes là mỏ lithium đá cứng lớn nhất thế giới khi sản xuất 1,95 triệu tấn lithium hàng năm. Cùng với việc sản xuất lượng lớn các khoáng sản như nhôm oxit và cát khoáng, thì ngành nông nghiệp, gỗ và trồng nho cũng rất phát triển. Đi về phía đông của vùng Tây Nam là vùng Great Southern có diện tích 39.000 km vuông. Tương tự như các khu vực ven biển khác thì ở đây cũng có khí hậu Địa Trung Hải. Nhưng điều khiến vùng này trở nên đặc biệt là dãy Stirling, một trong những điểm hiếm hoi trên toàn Tây Úc có thể chứng kiến tuyết rơi mỗi năm. Nền kinh tế của Great Southern chủ yếu là chăn nuôi gia súc, chăn nuôi bò sữa và trồng trọt.
Đây là vùng đất chăn thả gia súc có năng suất cao nhất trong tiểu bang và là địa điểm sản xuất chính của len và thịt cừu. Tiếp theo là vùng Gofield-Esperon, giáp ranh với Nam Úc và có diện tích lớn nhất trong tiểu bang Tây Úc với 955.000 km2. Ở phía bắc của vùng này là sa mạc Little Sandy và sa mạc Gibson, còn phía đông nam là sa mạc Great Victoria. Địa hình ở đây chủ yếu là cao nguyên thấp và bằng phẳng gồm các loại đá tiền Cambry cực kỳ cổ xưa, ổn định từ rất lâu trước kỷ cổ sinh. Do tính ổn định địa chất cực độ và không có băng hà kể từ kỷ than đá, nên đất ở đây cực kỳ bạc màu và khá là mặn. Do đó vùng này có tỷ lệ chăn thả thuộc dạng thấp nhất thế giới. Nó cũng không có sông và đa phần lượng mưa rơi xuống đều sẽ thấm vào đất tạo thành nguồn nước ngầm cực kỳ mặn. Đáng chú ý là mỏ Super Pit được biết đến là mỏ vàng lộ thiên lớn nhất nước Úc cho đến năm 2016, sau khi bị mỏ vàng Boddington cũng ở trong tiểu bang Tây Úc soán ngôi. Trong năm tài chính 2022-2023, ước tính mỏ Super Pit đã sản xuất được 13,4 tấn, còn mỏ Boddington sản xuất được 23,2 tấn vàng. Về phía bắc của vùng Goldfields Esperance là vùng Pilbara có diện tích 507.000 km2. Đây là một khu vực rộng lớn và khô cằn, với địa hình chủ yếu là đồi đá, đất đỏ và thung lũng cạn. Vào năm 2007, một số bằng chứng lâu đời nhất về sự sống trên trái đất đã được tìm thấy tại đây, trong các loại đá sa thạch khoảng 3,4 tỷ năm tuổi ở hồ Shelly. Trên thực tế, Pilbara là một trung tâm tài nguyên có nền kinh tế chủ yếu dựa vào khai thác quặng sắt và khí đốt tự nhiên. Hầu hết quặng sắt của Úc đều được khai thác tại vùng này, với các mỏ chủ yếu tập trung quanh thị trấn Tom Price và Newman. Người ta ước tính trữ lượng quặng sắt của Pilbara còn đủ để khai thác trong ít nhất 50 năm nữa với tốc độ hiện tại. Trong năm tài chính 2022-2023, sản lượng quặng sắt của tiểu bang đạt 861,3 triệu tấn. Ngoài ra, Pilbara cũng sở hữu một trong những mỏ mangan lớn nhất thế giới là Goody Goody, nằm cách thị trấn Port Hedland 400 km về phía đông nam. Bên cạnh khai thác mỏ, các hoạt động chăn thả, đánh bắt cá và du lịch cũng là những ngành công nghiệp chính. Cuối cùng là vùng cực Bắc Kimberley. Đây là một khu vực xa xôi và khó tiếp cận nhưng lại đa dạng về văn hóa bản địa. Sở hữu diện tích 417.600 km2, hầu hết khu vực này được bao phủ bởi các dãy núi cổ xưa bị cắt ngang bởi sông ngòi cùng các hẻm núi đá sa thạch và đá vôi. Mặc dù không có ngọn núi nào cao tới 1.000 m, nhưng ở đây có rất nhiều vùng đất dốc khiến nhiều nơi khó đi qua. Đặc biệt là trong mùa mưa thì ngay cả những con đường được trải nhựa cũng thường bị ngập lụt. Gần bờ biển thường là những vách đá dựng đứng ở phía bắc và thấp dần về phía nam, tất cả đều chịu ảnh hưởng bởi thủy triều. Khu vực Kimberley có nền kinh tế rất đa dạng với khai thác, xây dựng, du lịch và nông nghiệp là những ngành đóng góp chính vào sản lượng kinh tế của vùng. Thị trấn Broome là nơi có ngành công nghiệp ngọc trai phát triển mạnh mẽ và hoạt động quanh bờ biển Kimberley. Nhìn chung, Tây Úc không chỉ là một tiểu bang rộng lớn với địa hình đa dạng mà còn là kho tàng khoáng sản chiến lược của thế giới. Từ quặng sắt ở Pilbara, vàng ở Kalgoorlie đến lithium ở Greenbushes, nơi đây đóng vai trò không thể thay thế trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Tuy nhiên, để duy trì vị thế này, Tây Úc cần cân bằng giữa khai thác tài nguyên và bảo vệ môi trường, cũng như đầu tư vào công nghệ để tối ưu hóa sản xuất và giảm thiểu tác động tiêu cực. Với tiềm năng khoáng sản dồi dào và vị trí địa lý chiến lược, vùng này sẽ tiếp tục là động lực kinh tế quan trọng của Úc trong nhiều thập kỷ tới. Cảm thấy cô lập và bị bóc lột. Tây Úc cách xa các thành phố lớn ở phía đông như Sydney và Melbourne hàng nghìn km, với sa mạc Nullarbor rộng lớn như một rào cản tự nhiên. Trong khi các tiểu bang miền đông tập trung dân số đông đúc và là trung tâm kinh tế, văn hóa của đất nước, thì Tây Úc thường bị xem như một vùng đất xa xôi, chủ yếu đóng vai trò cung cấp tài nguyên. Dân số thừa thớt của tiểu bang càng làm tăng cảm giác bị lép vế trong các quyết định quốc gia. Tính đến năm 2024, tiểu bang này có dân số khoảng 2.981.752 người, chiếm 10,9% tổng dân số cả nước. Mật độ dân số ở đây rất thấp, chỉ khoảng 1,17 người trên 1 km vuông, với 90% dân số tập trung ở khu vực phía Tây Nam, đặc biệt là thủ phủ Perth, nơi có khoảng 80% dân số của tiểu bang sinh sống. Còn tại các tiểu bang phía Đông, dân số lại cực kỳ đông đúc, cụ thể như New South Wales là nơi có đông dân cư nhất cả nước với 8.511.151 người, chiếm 31,3% dân số. Tiếp đến là tiểu bang Victoria với 7.012.962 người, chiếm 25,8% dân số. Đứng thứ ba là tiểu bang Queensland với 5.608.666 người, chiếm 20,6% dân số. Khoảng cách địa lý này không chỉ tạo ra sự tách biệt về mặt vật lý mà còn làm sâu sắc thêm cảm giác bị lãng quên về mặt chính trị và văn hóa.
vào đầu thế kỷ 20, sự phát triển kinh tế của Tây Úc phụ thuộc lớn vào ngành khai khoáng và nông nghiệp, nhưng tiểu bang này thiếu cơ sở hạ tầng và đầu tư từ liên bang để hỗ trợ tăng trưởng. Trong khi các cảng biển như Sydney và Melbourne nhận được nguồn lực lớn để phát triển thương mại, thì các cảng ở Tây Úc như Fremantle phải tự lực cánh sinh. Người dân tại đây cho rằng đóng góp kinh tế của họ không được đền đáp xứng đáng, và nguồn thu từ các mỏ vàng ở Kalgoorlie hay quặng sắt ở Pilbara đã được chính quyền chuyển hướng để phát triển các tiểu bang miền Đông. Một trong những nguyên nhân chính làm gia tăng tâm lý bị bóc lột là hệ thống thuế quan và phân phối tài chính của Liên bang Úc. Khi gia nhập liên bang vào năm 1901, Tây Úc được kỳ vọng sẽ nhận được sự hỗ trợ để phát triển cơ sở hạ tầng và kinh tế. Nhưng các chính sách thuế quan liên bang vốn được thiết kế để bảo vệ ngành công nghiệp ở các tiểu bang miền Đông lại gây bất lợi cho khu vực phía Tây. Khi đó, hàng hóa nhập khẩu vào Tây Úc chịu thuế cao, làm tăng giá thành sinh hoạt, trong khi các sản phẩm nông nghiệp và khoáng sản của tiểu bang phải cạnh tranh trên thị trường quốc tế mà không nhận được nhiều hỗ trợ. Hệ thống phân phối tài chính liên bang càng làm gia tăng bất mãn. Người dân Tây Úc cảm thấy rằng nguồn thu từ các ngành khai khoáng của họ bị phân phối lại cho các tiểu bang khác, đặc biệt là những tiểu bang có dân số đông hơn và tiếng nói chính trị mạnh hơn. Ví dụ, từ những năm 1920 đến năm 1930, Tây Úc đóng góp đáng kể vào ngân sách quốc gia thông qua xuất khẩu vàng và len, nhưng nhận lại rất ít đầu tư cho đường sắt, cảng biển hay các dự án phát triển vùng sâu vùng xa như Kimberley và Pilbara. Khi Ủy ban Tài trợ Khối Thịnh Vượng Chung được thành lập vào năm 1933, sự bất mãn lên đến đỉnh điểm. Do đó, Tây Úc tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý về việc ly khai khỏi liên bang. Cuộc trưng cầu này được thúc đẩy bởi Liên đoàn Quốc gia Tự trị, một tổ chức đại diện cho các doanh nhân và nông dân Tây Úc. Những người tin rằng tiểu bang sẽ phát triển tốt hơn nếu độc lập. Kết quả cho thấy 66,23% cử tri ủng hộ ly khai, phản ánh sự thất vọng sâu sắc với chính quyền liên bang. Tuy nhiên, phong trào ly khai sau đó không thành công vì nhiều lý do. Thứ nhất, chính quyền liên bang không công nhận kết quả trưng cầu dân ý, và Quốc hội Anh, nơi Tây Úc gửi kiến nghị, đã từ chối can thiệp vì cho rằng đây là vấn đề riêng của Úc. Thứ hai, ngay cả trong nội bộ Tây Úc, không phải tất cả mọi người đều ủng hộ ly khai. Một số người lo ngại việc độc lập sẽ khiến tiểu bang mất đi sự hỗ trợ kinh tế và an ninh từ liên bang. Cuối cùng, cuộc đại suy thoái trong giai đoạn từ năm 1929 đến năm 1933 đã làm suy yếu nền kinh tế toàn cầu, khiến Tây Úc nhận ra việc tự lực trong bối cảnh đó là bất khả thi. Dù phong trào ly khai năm 1933 thất bại, nhưng tâm lý bị cô lập và bóc lột vẫn tồn tại trong văn hóa chính trị của người dân. Trong thời gian gần đây, sự bất mãn lại trỗi dậy liên quan đến cách phân phối thuế hàng hóa và dịch vụ, hay còn gọi là thuế GST. Hệ thống phân bổ loại thuế này dựa trên nguyên tắc cân bằng tài chính ngang. Có thể hiểu là nó được phân chia theo nhu cầu chứ không chia đều. Theo đó, tiểu bang nào giàu hơn sẽ nhận ít thuế GST hơn và tiểu bang nghèo hơn sẽ nhận nhiều hơn. Điều này nhằm đảm bảo mọi tiểu bang có khả năng cung cấp dịch vụ công tương đương, bất kể khả năng thu ngân sách riêng. Kết quả là các tiểu bang có khả năng thu ngân sách cao như Tây Úc, vốn có nguồn thu lớn từ ngành khai thác khoáng sản, lại nhận được tỷ lệ phân bổ GST thấp nhất trong cả nước. Trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2017, Tây Úc chỉ nhận được 30 đến 47 cent cho mỗi đô la khi đóng thuế GST, còn ở các tiểu bang khác đều nằm ở mức 90 cent trở lên. Điều này khiến chính quyền và người dân phía Tây cảm thấy bị đối xử không công bằng, khi họ phải đóng góp nhiều hơn nhưng nhận lại ít hơn so với phần còn lại của đất nước. Trước áp lực từ người dân miền Tây, năm 2018, chính phủ Úc đã cải cách hệ thống phân bổ thuế GST bằng cách thiết lập mức sàn, đảm bảo mỗi tiểu bang nhận ít nhất 70% phần chia GST tương ứng với dân số và tăng lên 75% từ năm 2024 đến năm 2025. Theo Ủy ban Tài trợ Khối Thịnh Vượng Chung, Tây Úc dự kiến sẽ nhận được khoảng 4,7 tỷ đô la Mỹ trong năm tài chính 2024-2025 từ quỹ thuế GST trị giá 57,7 tỷ đô la Mỹ của cả nước. Tuy nhiên, cải cách này lại gây tranh cãi khi các tiểu bang khác cho rằng họ bị thiệt hại để bù đắp cho Tây Úc. Ví dụ như theo kế hoạch, khoản phân bổ của Queensland sẽ giảm xuống còn 10,5 tỷ đô, thiếu 710 triệu đô la Mỹ so với dự báo. New South Wales cũng bị thiếu hụt khi nhận được 16,2 tỷ đô la Mỹ, ít hơn 650 triệu đô la Mỹ so với dự kiến. Còn tiểu bang Victoria sẽ phải đối mặt với mức cắt giảm tài trợ đáng kể nhất, với mức phân bổ xuống còn 13,3 tỷ đô, giảm 1,03 tỷ đô so với kỳ vọng ban đầu. Mặc dù Tây Úc hiện nhận được tỷ lệ phân bổ GST cao hơn nhờ mức sàn, nhưng trước đó, tiểu bang này đã phải tự lực tài chính nhiều hơn so với các khu vực khác. Trong năm tài chính 2021-2022, khoảng 2/3 ngân sách của họ đến từ nguồn thu nội địa, như thuế bảng lương và tiền bản quyền khai thác khoáng sản, trong khi chỉ 1/3 đến từ chính phủ liên bang. Đây là tỷ lệ thấp nhất trong các tiểu bang. Trước những bất cập trong hệ thống phân bổ thuế và ngân sách, nhiều ý kiến kêu gọi cải cách toàn diện để đảm bảo công bằng cho tất cả tiểu bang, chẳng hạn như phân bổ mức GST dựa trên dân số thay vì khả năng thu ngân sách,
nhằm đơn giản hóa hệ thống và giảm tranh cãi. Nếu Tây Úc độc lập. Nếu Tây Úc trở thành một quốc gia độc lập, nền kinh tế của tiểu bang vốn dựa vào khoáng sản sẽ có cả cơ hội phát triển mạnh mẽ lẫn thách thức lớn. Việc tách khỏi Liên bang Úc đòi hỏi quốc gia mới phải tự lực trong quản lý tài chính, thương mại và đầu tư, đồng thời đối mặt với những rủi ro kinh tế toàn cầu. Ước tính GDP Tây Úc năm 2024 là 295,29 tỷ đô, chiếm 16,16% GDP cả nước. Tuy nhiên, tăng trưởng GDP thực tế chỉ đạt 0,5% so với khóa tài chính trước đó, mức thấp nhất trong các tiểu bang. Nguyên nhân chủ yếu là do sự sụt giảm trong ngành nông nghiệp và khai thác mỏ. Ngược lại, nền kinh tế nội địa của tiểu bang này tăng trưởng mạnh mẽ ở mức 5,7% và dẫn đầu cả nước, nhờ vào đầu tư doanh nghiệp, tiêu dùng hộ gia đình và tăng trưởng dân số. Trong năm tài chính 2023-2024, ngành tài nguyên ở đây đạt tổng giá trị xuất khẩu 153,74 tỷ đô la Mỹ với khoáng sản chiếm 120,8 tỷ đô, tương đương khoảng 78,5% tổng doanh thu toàn ngành. Một số sản phẩm khoáng sản xuất khẩu chủ lực có thể kể đến là quặng sắt, tiếp tục là mặt hàng xuất khẩu lớn nhất với giá trị 91,73 tỷ đô la Mỹ và đạt sản lượng kỷ lục 866 triệu tấn, trong khi vàng đạt mức cao nhất trong mọi thời đại với 13,57 tỷ đô la Mỹ nhờ giá vàng toàn cầu tăng mạnh. Khí tự nhiên hóa lỏng thì giảm xuống còn 23,26 tỷ đô so với mức kỷ lục 36,82 tỷ đô la Mỹ do điều kiện thị trường yếu hơn. Cùng với đó, lithium cũng có giá trị xuất khẩu giảm mạnh xuống 5,43 tỷ đô la Mỹ từ mức 13,57 tỷ đô của năm 2022-2023 do giá thị trường giảm và nhu cầu toàn cầu chững lại. Nếu độc lập, Tây Úc có thể giữ toàn bộ nguồn thu từ các mỏ tài nguyên thay vì chia sẻ qua hệ thống thuế GST của liên bang. Với số tiền hàng trăm tỷ đô mỗi năm, họ có thể dùng để đầu tư vào cơ sở hạ tầng hiện đại như cảng biển Fremantle hay đường sắt nối các vùng khai khoáng. Dù vậy, ngành khai khoáng lại dễ bị ảnh hưởng bởi biến động giá hàng hóa toàn cầu và một Tây Úc độc lập sẽ cần đa dạng hóa kinh tế để giảm rủi ro. Mặc dù một số mặt hàng như quặng sắt và vàng đạt kết quả ấn tượng, nhưng tổng giá trị xuất khẩu khoáng sản của tiểu bang này trong năm 2023-2024 đã giảm so với mức đỉnh hơn 161,5 tỷ đô la Mỹ trước đó. Ngoài ra, việc tự đàm phán các hiệp định thương mại với các quốc gia lớn sẽ là thử thách, nhất là khi thiếu sự hậu thuẫn của chính quyền Canberra. Nông nghiệp dù chiếm tỷ trọng nhỏ hơn khai khoáng cũng là một ngành quan trọng, đóng góp hơn 6,48 tỷ đô la Mỹ vào GDP của tiểu bang. Hiện nay, lúa mì vẫn là cây trồng chủ lực với 8,47 triệu tấn, nhưng sản lượng giảm mạnh do thiếu mưa và điều kiện canh tác kém. Hạt cải dầu của Tây Úc cũng dẫn đầu cả nước với 3 triệu tấn được bán ra. Tương tự, đối với mặt hàng lúa mạch thì tiểu bang này vẫn là nơi sản xuất lúa mạch lớn nhất với 4,2 triệu tấn. Điều đáng nói là khoảng 80-90% sản lượng nông nghiệp đều được xuất khẩu ra thị trường quốc tế. Có thể thấy, tuy có sản lượng cao nhưng nông nghiệp Tây Úc phụ thuộc nhiều vào điều kiện thời tiết và nguồn nước vốn khan hiếm ở nhiều khu vực. Việc mất hỗ trợ tài chính từ liên bang cho các chương trình thủy lợi hoặc nghiên cứu nông nghiệp có thể khiến ngành này gặp khó khăn trong ngắn hạn. Du lịch cũng là một ngành đầy tiềm năng cho Tây Úc độc lập. Trong năm 2023-2024, nó đóng góp 10,3 tỷ đô, chiếm 3,4% tổng GDP của tiểu bang. Ngành du lịch ghi nhận mức tăng trưởng 7,7% so với năm trước, phản ánh sự phục hồi sau đại dịch Covid-19. Tính đến tháng 6 năm 2024, Tây Úc đón khoảng 11,8 triệu lượt khách qua đêm, trong đó có 10,95 triệu là khách nội địa và còn lại là khách quốc tế. Tổng chi tiêu của họ lên tới 11,82 tỷ đô la Mỹ, tăng 36% so với năm 2019. Đáng chú ý, 5,36 tỷ đô trong số này được chi tiêu tại khu vực xa xôi, cho thấy sự lan tỏa của du lịch ra ngoài các trung tâm đô thị. Những địa điểm như Kimberley, Broome, Cable Beach và quần đảo Abrolhot tiếp tục thu hút du khách. Một khảo sát gần đây cho biết, 34% người dân trong nước mong muốn đến thăm Tây Úc, với Kimberley là điểm đến mơ ước hàng đầu. Mặc dù sở hữu cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp, vùng đất này lại không khuyến khích du lịch mạnh mẽ như Queensland hay New South Wales. Nguyên nhân là do khoảng cách địa lý, chi phí đi lại cao và thiếu cơ sở hạ tầng du lịch ở các vùng xa xôi như Kimberley hay Pilbara, khiến Tây Úc khó thu hút du khách quốc tế. Ngoài ra, một số khu vực thổ dân cũng có quy định hạn chế du khách để bảo vệ văn hóa và môi trường. Tóm lại, một Tây Úc độc lập có thể tận dụng nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú, nông nghiệp chất lượng cao và du lịch độc đáo để xây dựng một nền kinh tế thịnh vượng. Tuy nhiên, sự phụ thuộc vào khai khoáng, thách thức về nguồn nước trong nông nghiệp và chi phí phát triển du lịch sẽ đòi hỏi chính quyền tại đây phải có chiến lược dài hạn và khả năng đàm phán quốc tế mạnh mẽ để tránh rủi ro kinh tế. Những vấn đề về xã hội của Tây Úc.
Tuy Tây Úc sở hữu nền kinh tế phát triển mạnh mẽ nhờ vào ngành khai thác khoáng sản, nhưng mặt khác nó vẫn đang phải đối mặt với hàng loạt vấn đề xã hội sâu sắc và phức tạp. Đầu tiên phải kể đến những thay đổi đáng kể trong cơ cấu dân số do sự gia tăng của cộng đồng người gốc Á, cụ thể là tại thủ phủ của nó là thành phố Perth, nơi có lịch sử lâu dài về sự phức tạp sắc tộc. Theo điều tra dân số gần đây nhất vào năm 2021, có 12,1% dân số Perth là người gốc Á, chủ yếu là Ấn Độ, Trung Quốc, Malaysia, Philippines và Việt Nam. Sự hiện diện của họ đã làm phong phú văn hóa thành phố, với các khu vực như North Bridge trở thành trung tâm ẩm thực châu Á và các lễ hội như Tết Nguyên đán thu hút hàng chục nghìn người. Nhưng sự gia tăng ấy cũng gây ra một số căng thẳng như cạnh tranh việc làm trong các ngành xây dựng và khai khoáng, vốn trước đây do người da trắng thống trị. Ước tính hiện nay có 59,6% người sống ở thành phố này là được sinh ra ở Úc, so với mức trung bình toàn quốc là 69,8%. Một số ý kiến cho rằng người gốc Á đang chiếm lĩnh các cơ hội kinh tế, dù thực tế họ chỉ chiếm tỷ lệ nhỏ trong lực lượng lao động. Bên cạnh đó, Perth cũng được đánh giá là một trong những thành phố phát triển nhanh nhất tại Úc. Tuy nhiên, việc gia tăng dân số nhanh chóng không hẳn là điều tốt, vì khoảng cách giữa cư dân có thu nhập cao và thấp ngày càng lớn. Perth hiện đắt đỏ hơn New York và London, và tiền thuê nhà hàng tuần đã tăng khoảng 80% chỉ trong 5 năm qua, với khoản thanh toán thế chấp tăng gấp đôi. Hơn 20.000 hộ gia đình đang chờ đợi được cấp nhà ở xã hội, trong khi tỷ lệ nhà cho thuê trống tại đây giảm xuống mức thấp kỷ lục, khiến giá thuê tăng vọt. Điều này dẫn đến nhiều gia đình dù có thu nhập vẫn rơi vào cảnh vô gia cư. Chính phủ tiểu bang đã cam kết đầu tư thêm 258,39 triệu đô vào quỹ đầu tư nhà ở xã hội, nhưng nhu cầu vẫn vượt xa nguồn cung. Cuộc khủng hoảng nhà ở làm cho nhiều lao động nghèo ở Perth gặp khó khăn hơn trong việc tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe và nhiều vấn đề khác. Ước tính chỉ có 10,3% phòng khám bác sĩ ở Tây Úc cung cấp dịch vụ book billing, thấp hơn nhiều so với mức trung bình quốc gia. Dịch vụ này có nghĩa là bệnh nhân không phải chi trả phí khám bệnh mà sẽ do cơ quan dịch vụ Úc thanh toán. Theo đó, đa số người dân của tiểu bang phải trả trung bình 26,52 đô la Mỹ cho mỗi lần khám bác sĩ, gây áp lực tài chính lớn cho các hộ gia đình thu nhập thấp. Tỷ lệ nghèo đói ở trẻ em tại Tây Úc tăng từ 11,8% năm 2022 lên 15,2% vào năm 2024, tương đương với gần 21.000 trẻ em lớn lên trong cảnh thiếu thốn. Đáng lo ngại nhất là trẻ em sống trong các gia đình đơn thân, với 1 trong 3 trẻ em trong nhóm này sống trong nghèo đói. Nạn phân biệt chủng tộc cũng là một vấn đề nhức nhối. Dù Úc nổi tiếng với sự đa dạng văn hóa, nhưng các hành vi phân biệt vẫn tồn tại, đặc biệt đối với người thổ dân và người gốc Á. Theo báo cáo thống kê khiếu nại của Ủy ban Nhân quyền Úc năm 2020-2021, có 17% tổng số khiếu nại liên quan đến đạo luật phân biệt chủng tộc, trong đó 41% liên quan đến hàng hóa và dịch vụ, bao gồm y tế và giáo dục. Trong giai đoạn từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021, Liên minh người Úc gốc Á đã ghi nhận 541 vụ việc phân biệt chủng tộc liên quan đến COVID-19 trên toàn quốc. Người gốc Á, đặc biệt là ở Perth, cũng báo cáo các vụ việc kỳ thị, nhất là trong giai đoạn đại dịch COVID-19, khi một số người châu Á bị đổ lỗi là nguồn gốc của virus. Chưa dừng lại ở đó, Tây Úc còn có tỷ lệ tự tử cao trong các cộng đồng thổ dân, nhất là ở vùng Kimberley. Theo báo cáo của Viện Y tế và Phúc lợi Úc, trong giai đoạn 2019-2023, tỷ lệ tự tử ở các cộng đồng thổ dân Tây Úc cao gấp 2,7 lần mức trung bình quốc gia, với khoảng 32,9 trường hợp trên 100.000 người, với tổng cộng 59 trường hợp, so với 12 trường hợp trên 100.000 người ở dân số chung. Nguyên nhân chủ yếu đến từ nghèo đói, thiếu tiếp cận dịch vụ y tế tâm lý và di sản của các chính sách phân biệt đối xử trong lịch sử, như việc cưỡng chế tách trẻ em thổ dân khỏi gia đình từ năm 1905 đến năm 1969 đã làm trầm trọng thêm khủng hoảng này. Thêm vào đó, quyền lợi của người dân bản địa và thanh thiếu niên trong hệ thống pháp luật cũng bị đặt dấu chấm hỏi. Các trường hợp tử vong và tự hại trong trung tâm giam giữ Banskia Hill đã làm dấy lên làn sóng phản đối gay gắt, buộc chính quyền phải xem xét cải cách toàn diện hệ thống tư pháp trẻ vị thành niên. Chính quyền Tây Úc đã đầu tư hàng triệu đô la vào các chương trình sức khỏe tâm thần, nhưng khoảng cách giữa các vùng nông thôn và thành thị vẫn là một thách thức lớn. Bất chấp các thách thức, người dân ở Tây Úc luôn tự hào về tinh thần tự lập, sự gắn bó với thiên nhiên rộng lớn và lối sống ít phụ thuộc vào các trung tâm đô thị lớn. Điều đó có thể thấy qua nhiều sự kiện văn hóa và thể thao mang đậm dấu ấn địa phương. Một trong số đó là cuộc thi bơi qua kênh Rottnest. Các vận động viên tham gia cuộc thi phải bơi với khoảng cách là 19,7 km từ bờ biển Cottesloe đến đảo Rottnest, bất chấp nguy hiểm từ cá mập. Sự kiện này được tổ chức hàng năm, thu hút khoảng 2.400 người tham gia và hàng nghìn khán giả. Không chỉ là thử thách thể thao, đây còn là cơ hội quảng bá vẻ đẹp của vùng duyên hải Tây Úc. Các đội cứu hộ và giám sát được triển khai để đảm bảo an toàn, nhưng sự hiện diện của cá mập vẫn tạo nên sức hút mạo hiểm đặc biệt. Một sự kiện khác đó là lễ hội hoa dại bắt đầu từ tháng 6 cho đến tháng 9.
với hơn 12.000 loài hoa dại nở rộ trên khắp các vùng sa mạc và đồng cỏ Tây Úc. Nhân dịp này, các cộng đồng địa phương tổ chức triển lãm, tour ngắm hoa và các hoạt động thả hoa để tôn vinh thiên nhiên. Sự kiện đã thu hút hàng nghìn du khách mỗi năm, đóng góp một con số không nhỏ vào kinh tế địa phương. Đồng thời, nó cũng phản ánh mối liên kết sâu sắc giữa người dân Tây Úc và thiên nhiên khắc nghiệt nhưng kỳ diệu của tiểu bang. Và trên đây là các thông tin về tiểu bang Tây Úc. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.